Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 145, sau khi Đường Nhã có chút thanh tỉnh lại, cô ấy đã ngay lập tức nói Hoắc Vũ Hạo mình muốn ăn cá và thế là cả nhóm đã có bữa tiệc cá thịnh soạn. Tiếp theo, mở đầu tập 146, chúng ta sẽ bắt đầu với khung cảnh ở trong một gian phòng chế tạo hồn đạo khí. Lúc này, Hiên Tử Văn và Hoắc Vũ Hạo vẫn đang trao đổi với nhau về hồn đạo khí. Sau một hồi, Hiên Tử Văn nhìn Hoắc Vũ Hạo hồi hộp nói: "Tuy rằng ta không có nhiều hy vọng, nhưng hãy để ta xem người có thể đi được bao xa." Nghe vậy, Hoắc Vũ Hạo gật đầu rồi nhìn vào tấm bản vẽ hồn đạo khí trong tay và chậm rãi nghiên cứu nó, đồng thời nhớ kỹ từng chi tiết nhỏ. Rất nhanh, ngay khi buông bản vẽ xuống, Hoắc Vũ Hạo sử dụng thanh thần đao phối hợp cùng Long Vu Tập Vụ, đao pháp để chế tạo ra hạch tâm pháp trận. Vừa khi thi triển đao pháp, Hoắc Vũ Hạo đã khiến Hiên Tử Văn nhìn đến ngây người, ông hoàn toàn không thể tìm ra nửa điểm tì vết. Giờ khắc đó, ông chỉ thấy trên đầu ngón tay Hoắc Vũ Hạo vùng lên liên tục, mỗi lần vung ra lại có những vệt sáng màu vàng tỏa ra vô cùng thần bí. Dần dần, những miếng bụi kim loại nhỏ vụn bắt đầu rơi xuống nhiều hơn. Ngưng thần nhìn kỹ, Hiên Tử Văn mới phát hiện ra ngọn lửa đó thực chất là một thanh khắc đao cực nhỏ. Quá trình tiếp theo càng khiến Hiên Tử Văn chấn động hơn, tốc độ xuất đao của Hoắc Vũ Hạo nhanh đến mức ông căn bản không thể nhìn rõ quỷ đạo. Bộ điêu khắc đao pháp kia diệu kỳ đến mức xuất thần nhập quỷ, hoàn toàn khác biệt với thủ pháp của tất cả các hồn đạo sư mà ông từng gặp, thậm chí còn cao minh hơn gấp bội. Khi Hoắc Vũ Hạo hoàn thành nhát dao cuối cùng, bất chợt một vụ nổ bạo phát, khói bụi ngập tràn, Hoắc Vũ Hạo thất bại. Đến đây, hắn chạy ra bên ngoài rồi lẩm bẩm: thất bại rồi, rốt cuộc là ở khâu nào gặp vấn đề. Suy nghĩ của hắn vừa dứt thì ở phía xa, Hiên Tử Văn kích động chạy tới ôm chầm lấy bả vai Hoắc Vũ Hạo nói: "Vũ Hạo, nói, người học đao pháp này từ đâu?" Nghe vậy, Hoắc Vũ Hạo biết vị lão sư này rất si mê những món đồ mới lạ, hắn liền lấy Quỷ Điêu Thần đao ra đưa cho Hiên Tử Văn. Nhận lấy khắc đao, ông lập tức cảm nhận được một luồng khí tức lạnh lẽo thấu xương, lưỡi đao sắc bén tựa hồ có thể cắt xẻ mọi thứ. Đến đây, Hiên Tử Văn lẩm bẩm: có vẻ nó không phải là cây đao khắc đơn thuần. Dứt lời, ông định cầm cây đao khắc vung lên thử cảm giác, thì bất chợt Quỷ Điêu Thần đao lại hóa thành một đạo ánh sáng bay thẳng về phía trán Hoắc Vũ Hạo, rồi biến mất vào bên trong con mắt dọc trên trán cậu. Đến đây, Hoắc Vũ Hạo mới giải thích rằng thanh khắc đao này đã dung hợp làm một với cậu, trở thành một phần cơ thể, nên người khác căn bản không thể dùng được. Cậu có thể cảm nhận được, vừa rồi khi Hiên Tử Văn chạm vào bản thân thanh đao đã sinh ra lực bài xích. Thấy vậy, Hiên Tử Văn liền chuyển sang hỏi chuyện về đao pháp. Hoắc Vũ Hạo nghe vậy, liền hiểu lão sư đang muốn học. Cậu lập tức bày tỏ rằng mình sẵn lòng truyền thụ bộ Long Vu Tập Vụ đao pháp này cho ông, đồng thời có thể dạy cùng lúc cho cả Hóa Thái Đầu. Nghe thế, Hiên Tử Văn vừa mừng vừa sợ, ông ngay tại chỗ trịnh trọng hành lễ với Hoắc Vũ Hạo, trong lòng cũng hạ quyết tâm nửa đời sau sẽ cống hiến toàn bộ cho Đường môn. Hoắc Vũ Hạo có thể khắc ra hạch tâm pháp trận hồn đạo khí cấp 9, ngoài thanh khắc đao thần kỳ kia thì bộ đao pháp này cũng góp công không nhỏ. Đao pháp cỡ này hoàn toàn xứng đáng gọi là thần tích. Hoắc Vũ Hạo chịu truyền thụ cho ông, cho dù bắt ông ngược lại gọi cậu một tiếng lão sư cũng cam lòng. Cùng lúc đó, trong lòng Hoắc Vũ Hạo cũng thầm cảm thán tự lẩm bẩm nói: sự si mê của Hiên lão sư đối với việc chế tạo hồn đạo khí quả thực có thể sánh ngang với sự si mê kiếm của kiếm si Quý Tuyệt Trần. Ở một diễn biến khác, Đường Nhã thần trí của cô cũng dần hồi phục lại. Sau khi dọn sạch độc tố, cô từ từ nhớ lại những chuyện trước kia. Tu vi vẫn còn đó, nhưng cơ thể lại quá yếu ớt, căn bản không thể dùng sức. Mấy tháng nay, cô gầy đi không ít, cả người luôn trong trạng thái uể oải, thiếu sức sống. Bối Bối vốn tưởng rằng khi cô khôi phục trí nhớ bản thân sẽ vui mừng khôn xiết, nhưng khi ngày này thực sự đến, trong lòng anh ngược lại càng thêm xót xa. Suốt 4 tháng qua, anh luôn túc trực ở bên ngoài nhận nhiệm vụ tìm kiếm Lam Ngân Hoàng với hy vọng cứu mạng Đường Nhã. Chỉ là loại tiên thảo này quá đỗi khó tìm, thế nhưng bản thân Đường Nhã lại rất thoáng. Từ ngày khôi phục trí nhớ, cô luôn tỏ ra vui vẻ, nhìn thấy Đường môn ngày càng phát triển hùng mạnh, cả người cô như có thêm tinh thần. Ngại nỗi sức khỏe yếu ớt thì vẫn hiện hữu. Suy nghĩ một hồi lâu, sau đó Đường Nhã ghé vào tai Bối Bối nói nhỏ, cô muốn sinh cho anh một đứa con trai, như vậy thì huyết mạch Đường môn sẽ không bị đứt đoạn. Bối Bối vừa nghe thấy lời này, cả người giật mình, miệng liền nói không được, với thân thể hiện tại của cô, làm sao chịu đựng nổi chuyện sinh nở. Nghe vậy, Đường Nhã lắc đầu nói cô có thể. Cô nghẹn ngào bảo với Bối Bối rằng sinh mệnh lực của mình chẳng thể níu giữ được bao lâu nữa. Sau này nếu cô không còn có đứa con ở bên cạnh bầu bạn, anh sẽ không phải sống quá cô đơn. Thế nhưng đến đây, Đường Nhã chỉ thều thào vài câu nói, chỉ còn vài tháng nữa thôi, ta hy vọng có chàng ở bên cạnh ta. Nói xong, Đường Nhã lại nhắm mắt giống như ngủ say, rồi bỗng dưng thiếp đi. Thấy thế, Bối Bối chỉ có thể liên tục nói: Tiểu Nhã, muội tỉnh dậy. Cứ như vậy, cảnh tượng hai người ngoài bờ biển biến mất. Chuyển cảnh, rất nhanh Bối Bối đã đưa Đường Nhã vào trong gian phòng nhỏ. Ngay khi ra bên ngoài, mọi người liền chạy tới vây lấy Bối Bối. Đáp lại những lời động viên của mọi người, Bối Bối giọng chắc nịch đáp: dù có dốc toàn bộ sức lực, ta cũng phải tìm được Lam Ngân Hoàng. Nói rồi, Bối Bối chạy thẳng ra bên ngoài, những giọt lệ không ngừng rơi trên khóe mắt. Đến đây thì hết tập 146. Liệu rằng tiếp theo, tập 147 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!